Xin chào tất cả mọi người nha. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người làm slam bằng thuốc nhỏ mắt, không cần dung dịch rơi miệng nha. Và nguyên liệu chúng ta cần có là đầu tiên là đồ khuấy, một lọ hồ mình đã bóc sắn đây, và một lọ thuốc nhỏ mắt loại nào cũng được nha. Mình dùng cái loại Colidesta nha. Và một lọ màu, mọi người thích làm slam trong hay là gì không cần màu cũng được. Đây là nước bột giặt mình đã pha ra nhé. Giờ mình sẽ bắt tay vào làm thôi. Mình một tay dùng quay nên là hơi khó, mọi người thông cảm. Mình sẽ đổ keo vào. Mọi người để đổ từng ít thôi nha, tại vì đổ nhiều nó sẽ rất là dính. Đây, mình đổ ít. Đó, bằng này thôi. Keo nó hơi lỏng nên là mình không cần pha nước. Tiếp theo, mình sẽ dùng một màu nhé. Mình sẽ nhờ đứa em nó lấy màu và cho, tại vì mình dùng một tay. Lấy vào nhiều cho nó thành màu đậm nhé. Khuấy mạnh của em. Nhờ đứa em nó khuấy, tại vì mọi người khuấy cho màu tan nhé. Được rồi. Rồi mình sẽ bỏ nước bột giặt vào nhé. Mọi người để từ từ thôi. Khuấy. Đó, mọi người có thấy nó sệt lên không? Cầm cho. Mình cho ít keo ấy mọi người. Đấy. Mình sẽ cho một tí keo nữa nhé. Rồi. 2 giọt thuốc vào mắt, 3 giọt rồi nhé. Đó, mọi người thấy chưa? Nhưng mà nó rất là bờ nhá. Chẳng biết mình làm slam kiểu gì sao bây giờ nó bờ nhá. Thôi, làm lại. Thôi lần này không cần cho màu nữa. Đấy, mọi người thấy chưa? Nó sệt lại đấy. Đấy.